Ờm, Hồi đó là em năm 2 đại học thì đó, bắt đầu em bị hoang mang á. Em không biết em đi đâu về đâu. Em không biết em thích cái gì. Em không biết em là ai. Tại vì cuộc sống của em nha, là em theo cái sự mong chờ của ba má em. Ba má em mong muốn em là học sinh giỏi, ba má em muốn là học thật tốt để em có thể ra người thì cũng giống như bao nhiêu ba má của mọi người khác thôi. Nhưng mà cái vấn đề ở đó là em được nghe những gì trong cuộc sống này, là em được nghe em phải làm gì, chứ chưa ai hỏi em là em muốn làm gì. Khi mình sống trong một cái môi trường mà không ai hỏi mình phải làm gì cả, thì mình cũng sẽ chả có nhu cầu mình tìm hỏi về nó, mình tìm kiếm nó. Cho nên là em không biết em làm gì cả, em không biết em là ai và em sống ở đây như thế nào. Vậy thì em mới đặt cho em một cái deadline là em sẽ đi tìm bản thân em không biết em làm bằng cách nào, miễn sao đừng có, đương nhiên là nó là những cách tốt, không hại tới người khác rồi, nhưng mà mình sẽ làm hết tất cả mọi thứ để mình biết vì sao mình lại sống ở đây. Em sẽ dành cho bạn em một cái deadline là 2 năm. Nếu như 2 năm em không tìm được bản thân em là ai, em không tìm được ý nghĩa sống, thì em sẽ tìm cách em chết. Thực sự. Và đôi khi cái chết á, nó không phải là cái chết về vật lý, mà là cái chết về tâm hồn. Nó là cái chết về tinh thần. Anh sống nhưng anh như không sống. Anh sống nhưng anh bỏ cuộc. Anh để cuộc đời đưa đẩy anh. Anh để đời người muốn làm gì cũng được. Thì chết còn không bằng chết là cái đó đó. Ba lá. Ok. Khi mà nói về chuyện á, đang ở đâu trong hành trình tâm linh á, thì mình tưởng tượng nha, bây giờ mình đang đi trên một con đường. Con đường này thì nó không phải là con đường mà như tụi mình hay nói về cái chuyện là cứ đi rồi sẽ có đường nữa. Nó có sẵn trước mắt rồi. Con đường này đã được trải thảm, trải bê tông, nó có sẵn một cái hướng luôn rồi á. Nhưng mà trên cái con đường này thì mình bây giờ đang đi rồi đó, nhưng mà bây giờ sắp tới là khi mà trên con đường này nó sẽ xuất hiện một thanh niên, gọi vui vẻ là thần chết đi. Xuất hiện một thanh niên này nè, nó sẽ đứng ra nó chặn đường. Muốn đi tiếp thì mày phải chết trước đã. Nhưng mà đây không phải là cái chết vật lý, mà là cái chết về cái chết của tiềm thức. Để rút thêm nha, để cái chết gì nha, để rõ hơn. Đầu tiên á, cái từ khóa quan trọng nhất nó nói về chuyện là cái chết của thói quen đi một mình. Như là trước giờ là trước giờ khi mà mình làm việc gì, mình nghiên cứu, mình học hành, hay là mình thực hiện bất kỳ hành động gì á, mình đều tin vào bản thân, mình đều học mọi thứ một mình và thực hiện được một mình hết. Đây là chuyện hoàn toàn tự nhiên thôi, tại vì cái giai đoạn mình cần một mình thì mình cần phải tích lũy đủ, thì đó là giai đoạn một mình. Nhưng mà bây giờ thì khi mà tới thời điểm hiện tại rồi nè, khi mà con đường nó đã trải qua rồi, mình đang đi trên con đường đó, nhưng mà mình vẫn giữ cái dớp của chuyện thực hành mọi thứ một mình vẫn chưa có niềm tin với người khác. Tuy nhiên á, mình phải nghĩ về cái chuyện là thực ra cái chuyện mà mình hợp tác với người khác á, cũng là mình làm một mình thôi. Nhưng mà nó là một cái chuyện là, nghĩa là khi mà mình làm việc với người khác á, điều đó không có nghĩa là mình đánh mất bản sắc của bản thân hay là bị người khác dẫn dắt,
mà chỉ đơn giản là mình dùng họ như là những tấm gương, những bức tranh để mình phóng chiếu cái bản thể của mình sang những cái hướng đi khác, rồi từ đó mình mới phóng theo con đường này thôi. Nhưng mà cái chết nó cần phải xảy ra, tại vì hiện tại là mình vẫn đang ở trong cái tư thế là mọi thứ phải là mình tao quyết và phải đi theo cái hướng của tao. Cái khi mà cái chết xảy ra là tại vì là cái hành động, cái suy nghĩ này nó quá cứng á, nó quá cứng nhắc, mà khi mà cái gì nó cứng quá thì nó sẽ dễ bể, nó dễ gãy, nó thiếu sự linh hoạt. Như mấy cái thép người ta xây cầu đường á, thì nó vẫn luôn chừa kẽ hở cho mấy cái thép đó nó được uốn để nó khỏi bị bể đường á. Thì đây, cái giấy chết này nó là một cái lỗ hổng để tạo cái không gian cho mình trở nên linh hoạt hơn trong cái vấn đề này. Khi mà tôi bắt đầu xem tarot đó thì tôi cảm thấy là mọi chuyện nó không, tôi cảm thấy là mọi chuyện đó, nó không đi một đường thẳng như tôi biết, mà là mọi chuyện là những cái tiềm năng, là những cái tiềm năng mà mình có thể mình có thể chọn. Mình không khi nào mình chọn đi một đường thẳng hết, mình luôn luôn có rất nhiều lựa chọn để có thể đi, và mình có thể biết được là khi mà mình chọn cái lựa chọn đó thì nó sẽ như thế nào. Cho nên là đối với mình thì tarot nó cũng là một phương pháp và một công cụ. Nó cũng có thể được thần thánh hóa cũng được, nó cũng có thể trở thành bất cứ thứ gì mà bạn gán cho nó. Nhưng mà có một điều quan trọng nhất đó là tarot nó là tarot, chứ không phải là một cái gì đó cao siêu, hay là một cái gì đó mà thượng đẳng để mà mình để mà người biết tarot trở nên tách biệt với người khác. Mình xem tarot giống như là hơi thở thôi, mình hít thở, nó cũng như thế thôi. Nó có cả mũi bụng. Không, nếu mà cái tung nó có đèn không? Hồi trước nó có đèn, giờ cháy mất cái đèn rồi. Không sao chị. Sau khi mình tư vấn với bạn xong, mình thấy nó cũng sẽ đi tới cái phần đó là đúng. Nhưng mà cho mình hỏi là tương lai nó có tốt hơn không, rút là lá ba kiếm tiếp. Tương lai, nếu mà rút là ba kiếm tiếp thì tương lai có thể là sẽ không khá lên được. Vẫn sẽ tiếp tục có những cái đau thương, sự mất mát, hoặc là những cái thất bại. Đó là bài học cũng được tiếp tục. Ok. Để có thể phát triển hơn, tại vì trong cuộc đời thì không có những lúc thất bại. Chỉnh chút xíu cái chỗ không khá lên được, nghe không khá lên được nghe nó rất là tiêu cực, và người ta sẽ đập đầu vô tiêu cực tiếp, hiểu không? Rồi mình sẽ đổi cái từ khóa từ đó chút xíu là chưa, vẫn đang trong quá trình thanh lọc. Có nghĩa là bạn có thể thấy cái hình ảnh ba kiếm nè. Thì khi mà ba kiếm á, nó đủ cả ba thanh kiếm rồi, và ba thanh kiếm này á, không nhiều người nào mà người ta miêu tả là sẽ rút ba thanh kiếm ra là sai nha Mira. Bạn nhìn nè, before, during với after, thì mình thấy ba thanh kiếm đó rút ra hay là ba thanh kiếm đó đâm thẳng qua luôn. Có nghĩa là người này chưa đạt tới đỉnh cao của thất vọng. Khi họ thất vọng thật sự là ba thanh kiếm đâm xuyên rồi, thì ba thanh kiếm đâm xuyên thẳng qua trái tim, thì lúc đó sự chữa lành mới bắt đầu. Vậy thì mình chỉnh chút xíu chỗ đó thôi, là chưa xong, những chuyện đau lòng còn chưa xong, khi xong rồi thì mới có chữa lành được. Ok, đã hiểu rõ ba kiếm chưa? Có từ khóa nào tụi ba kiếm mình chưa hiểu không? Ok. Cái việc coi và cái việc dạy á, đối với tôi nó khác nhau khá là rõ. Tại vì là khi mà coi á thì mình sử dụng cái trực giác của mình rất nhiều. Mình sử dụng trực giác của mình nhiều, nó đúng. Nhưng mà có một số thời điểm á,
mình quên một cái là mình cần phải tự vấn lại xem cái hành trình mình đã đi đến đâu. Thì cái cách giảng dạy là cái cách làm cho tôi cảm giác là nó đang giúp mình tự đánh giá lại bản thân mình. Bởi vì khi mà mình dạy á, thì mình nhìn lại cái kiến thức đó một cách rõ hơn, mình nhìn lại cái bức tranh đó một cách chi tiết hơn để mình hiểu nó kỹ hơn. Và khi mình hiểu nó kỹ hơn rồi thì mình mới có thể truyền đạt cho cái người học trò của mình. Thì nó là một cái con đường song song với lại cái việc xem tarot cho người khác, nhưng mà nó vô cùng thiết yếu. Tại vì khi mà mình có cái nền tảng của việc là mình xem lại những cái kiến thức đó liên tục thì cái việc xem của mình nó cũng sẽ bị bớt đi cái việc là mình quá phụ thuộc vào cảm xúc á, mà mình quên mất những cái chi tiết mà được cho sẵn trong cái lá bài đó. Nó làm cho cái mảnh ghép để thăng tiến trong việc xem á, nó hoàn thiện hơn. Đối với tôi là tarot là những cuộc trò chuyện. Tôi thấy nó không những trò chuyện với lại cái người hỏi, mà lâu lâu mình còn trò chuyện với cái bản ngã, cái higher self của mình đó. Thì đối với tôi thấy nó là inner child, the present self với lại cái higher self. Thì trong tiếng Việt đó, thì nó giống như là đứa trẻ bên trong, bản thân hiện tại và cái bản thân phấn đấu, những gì bản thân phấn đấu trong tương lai. Thì khi mà trải bài tarot tôi học được rất là nhiều bài học. Trong lúc mà trải cho người ta thì nó giống như là một dạng đó là cái higher self của tôi, tính là cái tôi trong tương lai á, đang dạy cho tôi những cái bài học đó qua những cái người khách mà tôi gặp. Còn tôi á, thì đang truyền đạt những cái kiến thức đó, những cái bài học đó để chữa lành cho đứa trẻ bên trong. Thì bằng cách tôi trải nghiệm hay là coi cho nhiều khách hàng khác nhau á, thì tôi cũng đang chữa lành cho chính bản thân mình. Nó là một cái hành trình tự học bài học và tự chữa lành qua cái cách mình tương tác với người khác. Mọi thứ nó sẽ có cái năng lượng của nó sẽ có cái chu kỳ của nó. Sẽ có những lúc mà đối với bản thân em ha, sẽ có những lúc mình cảm thấy mình vô cùng tâm linh. Tại vì tâm linh là cái thứ dẫn em tới ngày hôm nay. Nếu mà anh nói là em cũng không thể nào sống nếu như em không có ngày hôm nay được. Tại vì em là một đứa sống vì lý do. Tức là em phải tìm được một cái lý do để em sống, em mới sống. Nếu không có lý do để sống, em không sống làm gì cả. Nhưng mà trong quá trình tâm linh em đi theo cái con đường đó thì em phát hiện ra là cuộc đời không có ý nghĩa mẹ gì hết. Ý nghĩa là do mình quyết định. Cuộc đời này nó vô nghĩa. Ý nghĩa là do mình quyết định, không có phải trái đúng sai. Và trái đúng sai là do trí não con người ta quyết định. Thiên nhiên không có đúng, không có sai. Bây giờ anh thấy có những cái con đó, bây giờ mình nói là ví dụ như là con cá ngựa vậy hả, như nó giao phối xong nó ăn bạn tình của nó, ăn con của nó vậy đó. Rõ ràng con người mình đâu làm vậy được, nhưng mà nó vẫn sống thôi, nó vẫn tồn tại thôi. Cho nên là bản chất thì cuộc sống này nó không có ý nghĩa gì cả. Nhưng mà tại sao mình vẫn phải sống? Tại sao? Đúng không? Cuộc sống mình nó không có ý nghĩa, tại sao mình phải sống? Tại vì sao ta? Tôi có đi lên chùa Bà Đen gần đây, chắc khoảng tháng trước rồi. Thì phát hiện ra là chùa Bà Đen thật sự rất là tân tiến. Tại vì họ có cả một cái đường đi lên cái đỉnh chùa và cái đường đi lên như là cái khách sạn 5 sao vậy đó. Mà khi đi lên đó thì phát hiện ra là cái chùa thật sự là cái chùa Bà á, nó chỉ là nằm ở bên tay trái của cái hướng giữa thôi. Còn đi lên đỉnh đó thì lại là một cái kiến trúc của người Hàn Quốc, người ta qua người ta xây. Là người ta xây bằng bê tông cốt thép một cái tượng Phật Bà rất lớn với lại những cái tượng Phật Bà khác. Lúc mà đi lên cái đỉnh á, có nghĩa là đi cái đường đi lên tới cái núi á, tôi nhìn lên đỉnh á, tôi thấy có cái tượng nào đó, nhưng mà ở giữa ngay cái tâm của cái tượng thì nó đang lấp lánh một cái gì đó. Đó là lý do tại sao tôi đòi lên chùa Bà Đen ngay lập tức. Thì lúc mà lên á, thì lên tới nơi tôi thấy cái tượng nó rất là cao, nó là cái đỉnh núi luôn nha. Nhưng mà tôi không cảm nhận là cái tượng Phật Bà nó đang lấp lánh, mà ở thứ là ở trong. Thì nó có, khi đi vào cái tượng đó thì nó có tới 4 tầng lầu để mình tham quan. Thì 1 tới 3 là tượng Phật, nhưng mà người ta lấy từ nhiều nơi khác. Tôi vẫn có cảm giác chỗ đó không phải là thờ Phật hoàn toàn nữa, nó có cái gì đó kỳ kỳ á, nên là tôi vẫn đi tìm hiểu một hồi. Tôi đi nhây với tụi nó một khoảng thời gian xong rồi tôi mới nói là vậy ở đỉnh cao nhất, ở ngay tâm của cái bức tượng Phật Bà to lớn đó là cái gì? Thì nó nói đó là lầu 4, anh. Lầu 4 có một cái xá lợi.
là xá lợi là giống như là một khi mà mình tiêu hủy xác của một cái tăng, một vị cao tăng, và người ta tu được một khoảng thời gian lâu rồi á, thì nó sẽ dư lại một cái phần thì nó gọi là xá lợi. Nhưng mà có vẻ là có ít duyên người mới thấy được cái xá lợi đó lắm. Xong khi đi lên lầu 4 á, thì tôi thấy được cái xá lợi đó thật, nhưng mà nó được xây theo dạng rất là quái đản, ở chỗ là xung quanh nó là một cái phòng kính, ở giữa nó có một cái, nó giống như một cái ống đi thẳng xuống, nó đậy bên trong hoàn toàn kính luôn, và ở trong á thì nó có một cái tháp nhỏ mini. Thì ở trong giữa cái đó thì chúng ta sẽ thấy cái trung tâm của nó là cái xá lợi, và cái xá lợi đang tỏa sáng. Thì tôi mới đi vòng vòng tôi xem, thì là xung quanh cái đường bao bọc xung quanh cái xá lợi đó, và phần bên ngoài á thì ở ngay phần gạch ở dưới á, nó lót á, thì nó không lót bình thường mà nó lót theo kiểu hoa văn là những cái vân mây, nhưng mà mây á thì lại tỏa ra xong lại nó lại xoắn vào ngược lại. Thì khi mà chụp một vòng dài á, thì mình đang có cảm giác giống như là cái hoa văn này được sử dụng để khuếch tán cái năng lượng của cái xá lợi. Đó là lý do tại sao con người luôn bu đến núi Bà Đen mà đến một cách quyến liền, rất là hứng thú, rất là tò mò, và họ sẵn sàng chi không biết bao nhiêu tiền, kể cả người Hàn Quốc, kể cả người Việt Nam, kể cả ngoại quốc luôn. Mà cái doanh thu của núi Bà Đen nó có cảm giác là nó không bao giờ hết đó. Thì cái hoa văn là cái thứ đang được vẽ ra để đẩy cái năng lượng, và cái hạt nhân á, nó giống như một cái cỗ máy vậy đó. Và cái hạt nhân lớn nhất là cái xá lợi. Như vậy có thể đặt ra một câu hỏi là cái tính bản địa, năng lượng bản địa của mình đó, nó đã không còn nữa đúng không? Thật ra tôi thấy là nó không còn thì tôi không nghĩ nó giống như là cái phần ở trên nó không còn. Nhưng mà khi mà ông nhìn cái viên đá này nè, thì tôi lại nghĩ ngược lại với ông, là tôi nghĩ là tại sao không nói là cái khúc này nó hết rồi, nhưng mà mình nghĩ chút xíu là năng lượng bản địa của chúng ta nó to như thế nào. Với cái khả năng của người ta như thế, người ta có thể thu hoạch và điều hướng cái năng lượng nó to như thế, thì có phải là cái năng lượng thuần túy, cái năng lượng hoang dã ở địa hình Việt Nam đó, nó màu mỡ, nó vĩ đại. Tại vì khi mà tới đó tôi cảm giác nha, dù họ có làm những cái thứ đó thì họ vẫn phải xây, có nghĩa là họ vẫn đang xây tiếp, và thứ họ đang xây tiếp là những thứ họ đang cố đi sâu vào cái lòng đất của cái núi Bà Đen đó. Nhưng mà thật ra họ vẫn chưa nào thần hóa được. Nên là tôi nghĩ nha, cứ đợi xem biết đâu nha, họ có thể lôi ra được một cái gì đó nó còn huy hoàng hơn như vậy nữa. Nhưng mà với cái nước này thì đúng là họ đang lôi ra năng lượng đó và họ đang lấy cho họ, nhưng mà người Việt Nam mình khó lôi ra được cái thứ đó. Very good. Thực ra cái chuyện này nó có một vấn đề liên quan tới là đầu tiên á, để mà tránh cái này, ngoài cái chuyện là đi lễ ra xong đó, mình phải củng cố lực lượng trong quán chứ, để là con người á, nghĩa là những cái đầu tiên là mình phải đi từ những mối quan hệ của những người trong quán trước, là tụi mình có đang mâu thuẫn gì với nhau không, hay là cái hướng đi của tụi mình như thế nào, thì phải có một buổi nói chuyện hết mọi người trong quán. Và tiếp theo là phải bỏ, nói hơi buồn nhưng mà phải cắt bỏ những thành phần mà không đậm bệnh đều được nữa. Thì phải củng cố lại. Tại vì trong cái cuộc đấm nhau nếu mà không có tin tưởng nhau thì sẽ không có đấm được người ngoài, mình đấm người nhà. Thì đó là cái điều rất quan trọng. Thì đó, trong cái cuộc nói chuyện này thì phải đó, tỉnh táo nha. Đầu tiên là tỉnh táo, nói chuyện đàng hoàng hết về cái chuyện này. Rồi đó, nếu mà thêm được người thì tốt, người tốt. Năm sau quan trọng.
nếu mà là cái sự đấm nhau này là cái sự đấm nhau của mình, của quán mình với lại của những thầy bà dở ở ngoài. Tại vì là tôi đang có cái cảm giác là giống như là cái phúc á, nó tới không chỉ là bao nhiêu đây, nó sẽ tới rất nhiều trong năm sau và năm sau nữa. Nhưng mà song song với đó là cái sứ mệnh của mình là sẽ phải đấm nhau với những cái người thầy bà dở. Này không có tránh được, này là lên dòng sông rồi thì chảy đâu có đi ngược dòng sông được đâu. Nó bắt buộc phải xảy ra. Mình chảy theo cái dòng sông rồi, nuôi mình mà. Oh my god. Ok, nếu như vậy thì là xong cái vụ này, tất cả mọi người ở lại đều phải ký hợp đồng, ai không ký sẽ làm. Nói chuyện trước, nói chuyện rõ ràng trước. Thì nói chuyện trước. Còn cái chuyện hợp đồng thì tôi nghĩ là không nên không nên ép, ai muốn ký thì ký. Mình nói chuyện rõ ràng, định hướng rồi này kia, giải quyết hết mâu thuẫn từ bây giờ đi, từ đây tới cuối năm đi. Qua năm sau thì phải đó, một hướng thì đi chung nhau. Cũng là phúc yêu quả. Càng như vậy. Nó có một cái gì đấy thì trong cuộc đời anh nó khá là nhiều những cái thăng trầm, quật, mất nhiều, mất mát nhiều, tự lập từ nhỏ, cuộc đời nó bầm dập lắm. Cho nên là anh rút được một cái nó gọi là nó có cái ngưỡng em, cái ngưỡng đau á. Khi mà em đạt tới một cái ngưỡng đau á, thì nó cũng sẽ là một cái ngưỡng giải thoát, một cái ngưỡng hạnh phúc. Nhưng mà nó phải tới cái ngưỡng, nhưng mà nó lưng chưa ăn thua đâu. Nó phải đạt đúng đến cái ngưỡng đấy. Cái sự mất mát là mình không thể làm gì được nữa, nó chạm sâu vào trong cái đáy lòng của mình, nó dày vào mình trong một thời gian. Một lúc nào đấy mình sẽ ngộ ra, mình sẽ tỉnh ra, xong rồi mình sẽ buông từ từ. Ví dụ như mẹ anh chết là một trong những cái mà để anh có một cái định nghĩa về gọi là cái sự mất. Lúc đấy mình mới hiểu được cái từ mất. Mất là mất, không tìm lại được. Mất là mất luôn. Mất là mất luôn ấy. Âm dương cách biệt đúng nghĩa luôn ấy, là mất luôn ấy. Là mất. Thì mình ngộ ra được cái chữ là nó vô thường ấy. Nay gặp đây mai mất. Thế còn anh là bác sĩ, hàng ngày anh chứng kiến nhiều cái chết lắm. Nhưng mà mình không cảm nhận được. Trước giờ anh nhìn nhiều người chết lắm nhưng mình không cảm nhận được cái sự chia cắt. Nhưng mà đến khi cái người thân của mình, đặc biệt là người mẹ của mình mất, ngày mai mình không thể gặp được nữa. Còn ví dụ như tạm biệt, chia tay đi nước ngoài vẫn alo, vẫn online, vẫn nhắn tin. Còn bây giờ em có cái hình dung cái cảm giác em cầm cái số điện thoại em gọi mẹ, gọi mãi. Ngày này ngày khác không thấy phản hồi. Đấy là mất. Chứ còn mà mất thì không kiếm lại được nhá, không kiếm lại được một người mẹ thứ hai. Còn bây giờ em mất cô này yêu đúng không? Em tưởng rằng là em mất cái cô này mất cả cuộc đời em. Không. 3 tháng, 6 tháng hoặc 5 năm sau là em lại có một cuộc đời khác à? Tức là mỗi một cái mối quan hệ nó sẽ cho mình một cái trải nghiệm về một cái góc độ nào đấy ở cuộc sống. Cái quan hệ giữa sự mất mẹ nó khác với quan hệ là mất người yêu. Mất người yêu nhiều khi mất người yêu nó còn kinh khủng hơn mất mẹ. Kiểu nó vậy á. Nhưng mà nó chỉ ở trong một cái giới hạn nào đấy thôi. Một vài tháng ở đấy mình buông được, mình thấu được thì mình lại yêu người khác. Lúc đấy người khác lại là cả cuộc đời của mình. Kiểu thế. Cho nên là mình phải cảm nhận từ từ, từng tí một, đấy là gọi là cái ngưỡng đấy. Nó chạm tới cái ngưỡng ấy. Có một cái lời khuyên mà dù là với bất kỳ một cái vị khách nào đi chăng nữa, dù là những đứa con chiên ngoan đạo hay là bất kỳ ai tới đây gặp tôi, thì tôi vẫn luôn khuyên một lời khuyên là gì? Trước khi tu theo một cái đạo nào đó, hãy tu với chính mình đi. Tu với chính mình đi. Tu cái đạo đấy với là cái đạo mà
tu cái đạo của bản thân mình đi, sống làm sao cho nó đúng, sống làm sao cho nó chuẩn và cho nó đúng với lại cái chữ người, chứ đừng có sống với phần con. Tại vì sao? Trong cái tên của mình đã có con người rồi, nhưng mà ngày nay người ta lại để cho cái phần con, cái phần thú á, nó chiếm mất phần người. Cho nên là hãy sống làm sao cho nó có cái phần người để cho nó đúng. Thì sống đúng với lại cái đạo của bản thân đi, rồi lúc đó hãy nghĩ đến một cái việc là mình tu theo cái đạo nào, mình hướng theo cái người nào, hướng theo Đức Phật, hướng theo Đức Chúa, hướng theo đạo Cao Đài, hướng theo bất kỳ một cái đạo Bà La Môn gì đó. Thì muốn hướng theo đạo nào thì hướng, nhưng mà trước tiên tu tại tâm trước đã. Tâm không vững thì rất dễ là bị những cái thế lực tà ma dẫn dắt. Và đặc biệt nữa là cái gì? Nếu mà muốn tu ở đây á, không phải là xuống đầu cạo tóc mới là đi tu, mà là bất kỳ một cái đạo giáo nào cũng vậy. Thì mình dùng chung một cái từ gọi là một cái từ tu đi ha, gọi là tu đạo đi ha. Thì bất kỳ một cái đạo giáo nào cũng vậy. Nếu như mà mình không đủ trí tuệ, mình không đủ sự sáng suốt, mình không đủ sự hanh thông trong bản thân mình, thì cái việc mà mình tu đó, mình tu đạo đó, thì mình vô tình chung đúng mình là một đứa con chiên ngoan đạo, nhưng mà mình hiểu sai cái bản chất của việc tu đạo, thành ra mình trở thành một kẻ sùng đạo. Và bởi vì mình đi sai đường rồi, cho nên là bất kỳ một ai đụng vào cái đường tu đạo của mình, hoặc là làm sai cái tín ngưỡng tu đạo của mình đều dạt họ ra, và thậm chí là mình có những cái lời sân si thâm hận với họ. Cái đó đâu phải là tu, cái đó đâu phải là tu đạo. Đâu có Đức Chúa nào, đâu có Đức Phật nào, đâu có bất kỳ một cái vị giác ngộ nào hướng dẫn là người ta không theo tao, mày phải làm như vậy với người ta. Đâu có ai hướng dẫn về đâu. Và do con người hiểu sai, làm sai nên mới đi sai. Cho nên là bản chất của tâm linh là niềm tin. Mà niềm tin của những cái bậc giác ngộ đó là đều hướng con người đến một cái sự giải thoát. Cái đó mới là tâm linh. Nhưng mà ngày nay người ta lợi dụng tâm linh, rồi người ta lợi dụng chuyện bùa chú thầy bà, những người có thần thông, những người có tu học, những người có những cái đặc ân từ ơn trên ban xuống. Họ lại lợi dụng những cái đó, họ mị dân, họ làm sai, hoặc là họ làm những điều tà ma ngoài đạo, họ làm những điều ác. Rồi vô tình chung nó khiến cho con người ta có một cái khoảng cách rất xa với tâm linh. Và điều đó nó không cần thiết. Thật ra tâm linh là đời sống, và đời sống là tâm linh. Hãy để tất cả mọi thứ được gắn bó với nhau. Đừng có vì một cái sự tham sân si hận, đừng có vì một sự ích kỷ của bản thân mà khiến cho mọi thứ nó xa hơn. Thì sau khi em tìm ra được em là ai, thì nó khác thế nào so với trước đây? Nó khác thế nào so với trước đây hả? Em bắt đầu nhìn mọi thứ bằng con mắt của em, không con mắt người khác. Em thay vì em nghĩ là mình phải thế này để giống mọi người, mình nên mặc đồ như thế này tại sợ mọi người nói này nói kia, mình nên nói như thế này, mình phải hành xử như thế này, mình phải có một cái công ăn việc làm, mình nên có tài chính. Thì em bắt đầu suy nghĩ là thay vì là em sống cho cuộc sống vì mọi người, em sống cho cuộc sống vì ba má của em. Nếu như em sống vì em thì em sẽ muốn cái gì? Em có nhất thiết em phải có tiền hay không? Em có nhất thiết em phải có xe, em phải đạt được một cái danh vọng nào đó, em phải lên một cái chức manager, em có phải có tầm ảnh hưởng lớn gì đó hay không, để em cảm thấy cuộc sống em trọn vẹn? Bắt đầu mình đặt những câu hỏi đó là bản thân mình, thì mình mới cảm thấy là cái nào là mình, và cái nào trước đây mình nghĩ đó là mình, nhưng thực ra nó chỉ là những cái chấp vá của người khác mà thôi. Cho nên là cuộc sống nó tự do lắm. Em như hồi trước em nghĩ là em có những cái bài học lớn của em đó là em nghĩ là em phải làm chăm chỉ em mới có tiền. Tức là hard work means success, có nghĩa là em phải làm việc chăm chỉ em mới có thành công, em phải cực khổ, em phải chày da chóc vẫy em mới thành công. Em luôn tin vậy. Nhưng mà không phải vậy. Không phải là mình cứ cái mình đâm đầu vào nó. Mọi thứ nó đều phải có cái năng lượng ở đó, phải có cái trái tim ở đó. Mình cứ cố gắng làm một thứ, mình không hề có trái tim ở đó, dần dần mình sẽ không biết cái niềm vui của cái chuyện đó là như thế này.